Trong phần video này mình tiếp tục quay video về bé mèo Min. Đấy, các bạn, bé mèo Min đang đi chơi ở trên sân. Ngày hôm nay là một ngày thời tiết rất là nóng, rất là nóng với cả con người và con mèo luôn. Nên bạn mèo bạn cũng cảm thấy rất là khó chịu. Bé mèo Min sau một hồi bé đi xung quanh thì bé lại quay trở lại chơi với cái cây có máu. Chỗ này vẫn gầy, chưa béo lên tí nào cả, rất lười ăn. Chỗ này em rất là lười ăn nhé. Chăm sóc một bé mèo thì có vẻ dễ, nhưng khi mà chúng ta có cả một đàn mèo thì nó rất là bận luôn nhé. Và các bạn mà xem những cái clip trên kênh của mình thấy hay thì hãy nhớ like, chia sẻ video và đăng ký kênh để ủng hộ mình có thêm nhiều động lực làm video tiếp theo. Cảm ơn các bạn rất nhiều.